Em Linh xin chào cô chú anh chị. Chúc mọi người một ngày thật là vui, tích cực và thành công. Hôm nay thì em Linh sẽ làm bánh bò kiểu người Hoa hay người ta còn gọi là bánh bò bông. Em Linh rất thích cái vị của bánh này, nó ngon hơn bánh bò cốt dừa. Người Hoa rất thích cái bánh này. Vào các dịp Tết, cúng động thổ, khai trương là phải có bánh bò bông này nha anh chị. Vì cái ý nghĩa của nó đó bánh bò thì tượng trưng cho sự sinh sôi, nảy nở, thăng tiến trong công việc. Và cùng em Linh vào bếp để làm bánh bò bông này nha. Em Linh hôm nay sẽ giới thiệu một số cái nguyên liệu để làm bánh bò bông này. Đây mình sẽ có 180g bột gạo, 20g bột nếp, 80g đường cát, 70g sữa tươi. Ở đây thì em Linh sẽ dùng sữa tươi ít đường, 1 lon nước cốt dừa. Màu thực phẩm hôm nay thì em Linh sẽ làm màu hồng, đúng với nguyên bản của bánh bò bông của người Hoa luôn. 3g men nở và 5g bột nổi. Bây giờ thì mình sẽ trộn bột. Trước tiên thì mình sẽ trộn men trước. Mình sẽ cho vào đây 3g men nở. Men nở này là em Linh dùng men nở ngọt nha. Đối với men nở ngọt thì em Linh sẽ dùng của hãng này. 70g sữa tươi. Sữa tươi này là sữa tươi ở nhiệt độ phòng nha mọi người, không nóng cũng không lạnh. 160g nước cốt dừa. Ở đây thì em Linh sẽ dùng một cái lon như vậy luôn. Sau đó thì mình sẽ trộn đều. Đối với món bánh bò này thì mọi người có thể dùng sữa tươi không hoặc là dùng nước cốt dừa không nha. Nhưng mà em Linh sẽ thích dùng vừa sữa tươi vừa nước cốt dừa để cho phần bánh của mình nó xốp mềm hơn. Mình sẽ khuấy cho men tan. Sau khi men tan thì mình sẽ cho bột gạo vào. Bột gạo thì em Linh sẽ xài của hãng Thái Lan này. Đây là bột gạo tẻ nha mọi người. Nếu như mọi người không mua được bột gạo Thái thì mình có thể xài bột của Tài Ký hoặc là Vĩnh Thuận đều được nha. Tất cả các loại bột mà em Linh hôm nay mua thì đều có ở các cái cửa hàng làm bánh nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ cho 180g bột gạo vào đây và 20g bột nếp, 1g muối ăn và 80g đường cát. Và bây giờ thì mình sẽ trộn đều cho nó mịn cái phần bột này lên nha. Mình sẽ trộn mịn cái phần bột này lên. Để cho bột mịn hơn thì em Linh sẽ luộc ở đây nha. Bột ray qua mình lấy hết luôn. Đây, bột đã mịn như thế này rồi. Mình sẽ ủ bột. Dùng màng bọc thực phẩm bọc lại thố bột. Mình sẽ ủ bột 2 tiếng. Đối với món bánh bò bông này thì cách làm thì rất là đơn giản nhưng mà thời gian ủ bột thì hơi lâu. Rồi bây giờ thì mình sẽ ủ bột. Mọi người lưu ý giúp em Linh. Đối với bột bánh bò này, thời tiết quá lạnh thì mình sẽ phải bỏ vô nồi nướng hoặc là nồi chiên không dầu và ủ 2 tiếng với nhiệt độ là 35 độ C. Nhưng mà với thời tiết nóng như là ở Sài Gòn hoặc là ở Bình Dương thì mình sẽ ủ ở bên ngoài như thế này luôn. Còn nếu mà lạnh quá, không có lò nướng thì mình có thể ủ một cái khăn ấm thì bột của mình nó sẽ nở. Chứ nếu như không đủ nhiệt độ lạnh quá thì men của mình nó sẽ không nở ra được. Ở đây mình sẽ chuẩn bị sẵn những cái khuôn để đổ bột vào hấp. Mình sẽ dùng khuôn sứ hoặc là khuôn nhôm chứ mình sẽ không dùng đến khuôn silicone nha. Và khi mình đổ bột vào bằng 70 đến 80% của khuôn để đổ nén cho bánh nở. Bột sau khi mình ủ 2 tiếng thì nó đã nở ra gấp đôi lúc nãy rồi. Mình cứ để ủ là nó còn nở ra. Nên người Hoa mới lấy ý nghĩa này. Rồi chúc cho mọi việc càng ngày càng tốt đẹp, may mắn. Bây giờ mình sẽ lấy ra. Đây, bột nó đặt lại như thế này rồi. Mình sẽ khuấy nó lên. Mình cứ khuấy thôi, mình không sợ là nó không nở đâu nha mọi người. Khuấy lại được rồi thì em Linh sẽ cho vào đây 5g bột nổi. Đây là bột nổi nha mọi người. Bột nổi này thì mình sẽ pha với một tí xíu nước chứ mình không đổ trực tiếp vào. Mình chỉ lấy khoảng tầm 5g thôi. Nếu như mọi người không có bột nổi này thì mọi người có thể thay thế bằng muối nở. Muối nở là baking soda á mọi người. Bây giờ mình cho 5g bột nở vào luôn. 5g nước. Đây, rồi mình sẽ khuấy lên. Mọi người thấy nó nở ra. Sau khi khuấy lên thì mình sẽ đổ vào bột luôn. Sau đó thì mình sẽ khuấy lại. Rồi mình sẽ trộn đều lên. Để cho bánh của mình nó đẹp hơn. Và đặc biệt là người Hoa thì sẽ dùng màu hồng hoặc là màu đỏ. Em Linh sẽ dùng màu hồng như thế này. Màu này là màu thực phẩm nha. Và em Linh sẽ cho vào đây 1 đến 2 giọt màu. Tùy mình muốn cho màu theo ý mình thôi nha mọi người. Màu thì mọi người thích cho màu gì thì cho màu đó ha. Và mình sẽ trộn lên. Lên một cái màu hồng rất là dễ thương luôn. Màu hồng dâu á mọi người.
Màu hồng đều rồi thì em Linh sẽ cho vào đây 8 gram dầu ăn hoặc là mỡ heo cũng được. Dầu thì mình sẽ không dùng dầu ô liu mà mình dùng dầu thực vật thôi. Em Linh sẽ cho vào đây luôn. Sau đó mình sẽ trộn đều dầu với bột. Dầu với bột đã đều với nhau rồi thì mình sẽ bắt đầu đổ vào khuôn. Đổ 70 đến 80% khuôn. Đấy, như thế này. Các cái khuôn còn lại mình cũng sẽ đổ như vậy luôn. Mình sẽ được 3 cái khuôn như thế này nha. Bây giờ thì mình sẽ đem bánh đi hấp. Mọi người lưu ý là để hấp bánh bò này thì mình sẽ để cho nước thật là sôi thì mình mới hấp nha. Chứ nước không sôi mình không hấp được thì bánh nó sẽ bị chai bánh và nó hư bánh nha. Nước đã sôi rồi thì em Linh sẽ cho sẵn vào và cho bánh vào hấp nha. Bây giờ thì em Linh sẽ cho bánh vào. Mình sẽ đặt nắp lại và hấp. Hấp 20 đến 25 phút tùy bánh lớn hay bánh nhỏ, tùy cái chén của mình. Và mình sẽ để lửa lớn hấp chứ mình không để lửa nhỏ hấp nha mọi người. Sau 25 phút thì bánh chín rồi, em Linh sẽ mở nắp ra. Thơm lắm, em Linh sẽ lấy ra và để cho bánh nguội một lát nha. Bánh đã nguội thì em Linh sẽ lấy ra thử cho mọi người xem. Đây nó sẽ có một cái lớp giấy như thế này, mình sẽ xé bánh ra. Bánh nở ra như thế này nha mọi người. Mềm, bánh rất là mềm luôn. Đây, em Linh xé thử ra cho mọi người xem. Bánh thì mềm xốp, vị ngọt vừa phải, ăn cứ tan trong miệng vậy. Ngon mà ý nghĩa, dễ làm và sẽ ý nghĩa hơn nếu vào bếp tự làm cho gia đình mình một chiếc bánh bò bông vào những dịp quan trọng nha anh chị. Cảm ơn cô chú anh chị đã xem hết video và hẹn gặp lại mọi người ở món ăn tiếp theo.